Đây là một cặp bố mẹ, bố con giống. Con này là con đực, con cái, con này là con đực, đực chim to lắm. Đó. Đang cho đi giống nhá. Đấy, chắc tầm tháng 2 tháng là có bầu rồi. Này là con đực, đực mắt đỏ, bố mẹ mắt đen, có nặng, hai bố mẹ đều có nặng và phú ù quá. Không tắm cho nó nên nó vậy, tắm cho nó sạch, cho đi giống.